việc nuôi thú cưng có kha khá lợi ích chẳng cần ai bàn cãi nữa. Và chó, mèo, chuột thăm lại. Việc nuôi thú cưng có kha khá lợi ích chẳng ai cần bàn cãi nữa. Và chó, mèo, chuột hamster, sóc, rùa hay là nhím thường được mọi người lựa chọn để chăm sóc, bầu bạn. Tuy nhiên, đem chuột cống bắt ngoài đồng về làm thú cưng thì quả thật hiếm có khó tìm. Chính bởi thế, cô bạn Lan Anh ở Nam Định, ngay sau khi chia sẻ sở thích có phần độc đáo của mình, ngay lập tức gây bão mạng xã hội. Ai nấy không khỏi sửng sốt vì chuột bị xếp vào động vật có hại, thường xuyên cắn phá gây hại cho con người. Chưa kể không ít bạn bè nhìn thấy chuột đã nhảy dựng lên vì sợ, ấy thế mà Lan Anh lại có thể đem về nuôi. Tuy nhiên, theo chính chủ chia sẻ thì nuôi chuột cũng khá thú vị và tình cảm không kém gì chó mèo. Loài chuột mà cô bạn đang nuôi là cống nhung. Đây là loài chuột lớn có lông đen xám với trọng lượng mỗi con trưởng thành lên tới 0,8 đến 1 kg. Và được xem như là đặc sản hảo hạng của nhiều vùng miền. Quyết định nuôi chuột cũng đến khá tình cờ. Khi ấy Lan Anh thấy mấy thanh niên đi bắt chuột đồng, có cả em chuột chưa mở mắt nên xin về nhà chăm. Hồi mới mang về, Lan Anh cho chuột cống uống sữa ông thọ. Sau vài ngày thì chú ta cũng mở mắt. Sau đó thì cho ăn cơm nguội. Quan trọng là phải giữ ấm tổ. Khi em Boss lớn hơn một chút, cô bạn làm cho thú cưng của mình một chiếc lồng, thả vào đó miếng gạch nhỏ để gặm cho đỡ buồn, tiện thể mài răng luôn. Hàng ngày Lan Anh đều tắm táp cho cẩn thận để đảm bảo vệ sinh. Do chung sống với người từ khi còn đỏ hỏn, chú chuột cống này rất lành và không bao giờ cắn người. Cũng từ ngày nuôi em Boss độc đáo này, nhà Lan Anh cũng vắng bóng các loài chuột gặm nhấm khác. Theo cô bạn giải thích thì chuột cống vốn được xem là vua của các loài chuột. Tiếng kêu cũng rất khác nên sự hiện diện của em nó khiến lũ chuột nhắt, chuột chủ phải sợ hãi. Sau một thời gian dài chăm bẵm, nuôi nấng, tới giờ em Boss của Lan Anh rất quấn chủ và thân thiết với đàn chó trong nhà. Boss ta cực kỳ thích bế, chỉ cần được ôm là tỏ ra thích thú sự dụi đầu vào làm nũng.